Điều gì sẽ xảy ra khi con người cận kề cái chết? Họ có thật sự nhìn thấy hay nghe thấy những thứ mà người thường không thể nhìn thấy? Và liệu rằng, như người ta vẫn nói, hành động lúc cận tử của một người sẽ dẫn lối cho người đó trên con đường tái sinh? Tất cả sẽ được giải đáp trong video sau đây. Và như thường lệ, đừng quên bấm đăng ký và nhấn like cho video để tiếp tục theo dõi thêm nhiều video hấp dẫn nhé. Còn bây giờ, xin mời các bạn lắng nghe nội dung tái sinh, chúng ta sẽ về đâu? Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chào các bạn. Như mọi người đã biết, trong quá khứ, hiện tại và cả tương lai nữa, đã, đang và sẽ có nhiều tôn giáo ra đời và phát triển. Đạo Phật cũng là một trong số đó. Bên cạnh việc có chung một chủ trương căn bản là khuyến hóa mọi người sống tốt đẹp, hướng thượng, hướng thiện, mỗi tôn giáo đều lựa chọn cho mình một cách giải thích về sự tiếp diễn của đời sống sau khi chết. Hầu hết đều đưa ra các cảnh giới về thiên đường và địa ngục là hai cửa ngõ chính để tiếp nhận con người sau lúc lâm chung. Đạo Phật quan niệm rằng nếu chưa thực sự đạt đến các cảnh giới giác ngộ và giải thoát, thể nhập niết bàn, thì con người nói riêng và các chúng sinh nói chung đều phải trôi lăn trong 6 ngả luân hồi, còn được gọi là lục đạo. Đó là cõi trời do nghiệp thiện lớn, cõi Atula pha trộn thiện ác, nhiều sân hận, cõi người nhiều phước nhưng còn vô minh, cõi súc sinh do si mê sống bản năng, cõi ngạ quỷ do tâm tham lam keo kiệt, và cõi địa ngục do nghiệp cực ác sân hận. Người sắp chết nếu tâm sáng suốt, hướng thiện, hoan hỷ thường sinh về cảnh tốt. Ngược lại, nếu tâm sân hận, sợ hãi, chấp thủ sẽ sinh về cảnh khổ. Nhưng việc luân chuyển ấy diễn ra theo cách thức và quy luật như thế nào? Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu. Con người sinh ra không ai mà thoát khỏi cái già và chết. Thời gian không chờ đợi một ai cả. Kiếp người không mấy lâu sẽ đi qua. Đời sống đầy những khổ lụy. Tất cả đều phải chịu sự chi phối của định luật vô thường, duyên sinh. Điều này đã được Đức Phật xác chứng. Một lần nọ, tại thành Xá Vệ, vua Ba Tư Nặc của nước Kosala bạch Thế Tôn: Bạch Thế Tôn, có người nào sinh ra mà thoát khỏi già và chết không? Đức Phật trả lời: Thưa đại vương, không có ai sinh ra mà tránh khỏi già và chết. Ngay cả những người thuộc giai cấp sát đế lợi, đại phú giàu có, nhiều tài sản và của cải, nhiều vàng bạc, nhiều kho tàng và hàng hóa, nhiều ngũ cốc, vì họ đã sinh ra, họ không thoát khỏi già và chết. Ngay cả những bà la môn đại phú, những gia chủ đại phú giàu có, nhiều của cải và ngũ cốc, vì họ đã sinh ra, họ không tránh khỏi già và chết. Ngay cả những vị tỳ kheo đã chứng đắc quả A-la-hán, những vị đã đoạn tận các lậu hoặc, phạm hạnh đã thành, đã làm những việc cần làm, đã đặt gánh nặng xuống, đã hoàn toàn đoạn trừ các kiết sử, đã hoàn toàn đạt được giải thoát nhờ chánh trí. Ngay cả thân của quý vị ấy cũng phải chịu sự tan rã, cũng phải bị vứt bỏ. Kinh Tương Ưng Bộ. Theo quan niệm của Phật giáo Theravada, việc tái sinh hay là tái tục vào kiếp mới chịu ảnh hưởng của nghiệp tái tục. Nghiệp này được chia thành 4 trường hợp như sau. Theo cuốn Kama, nghiệp vào lúc tử và tái tục của Hòa thượng Mahasi Sayadaw, một bậc thiền sư danh tiếng của Phật giáo Nguyên thủy Theravada. Khi con người sắp chết, tâm cận tử là khoảnh khắc tâm cuối cùng trong kiếp hiện tại. Tâm này không mang theo linh hồn nào cả, mà đóng vai trò như nút kết của dòng tâm thức hiện tại trước khi một tâm tái tục sinh khởi trong kiếp sống kế tiếp.
Vậy nghiệp nào sẽ trổ quả vào lúc chết? Có 4 loại nghiệp có thể trổ quả vào lúc chết theo thứ tự ưu tiên. Một là nghiệp nặng, còn gọi là nghiệp chủ đạo. Ví dụ như giết cha giết mẹ sẽ đọa ngay vào địa ngục. Hành thiền định, đạt định sâu có thể dẫn đến quả sinh lên trời ngay lập tức. 2. Nghiệp cận tử là những hành động hoặc tư tưởng được tạo ra trong lúc sắp chết, có ảnh hưởng rất lớn. 3. Là nghiệp thường làm, là những hành vi quen làm, thói quen lặp lại. 4. Là nghiệp tích lũy, là các nghiệp đã tạo trong quá khứ mà không thuộc 3 loại trên, giống như một ngân hàng nghiệp dự trữ. Còn về tâm tái tục, sau khi tâm cận tử diệt thì tâm tái tục sinh khởi trong một cảnh giới tương ứng với loại nghiệp vừa trổ. Không có linh hồn nào chuyển từ kiếp này sang kiếp kia, chỉ là một dòng tâm thức tương tục do nghiệp dẫn dắt. Ví dụ, một người sát sinh nhiều nhưng lúc lâm chung hướng tâm đến Tam Bảo thì có thể được sinh vào cõi lành. Một người hành thiện suốt đời nhưng lúc lâm chung tâm sân hận nổi lên, có thể sinh vào cõi khổ. Điều này cho thấy tâm vào lúc cận tử rất quan trọng, nhưng cũng không nên chủ quan, vì tâm ấy bị ảnh hưởng bởi nghiệp thường làm và tâm huân tập cả đời. Khi nghiệp đã gieo, đã tạo thì dù ít hay nhiều, nặng hay nhẹ mà chưa cho quả ngay nơi kiếp sống hiện tại, nó sẽ được tích lũy, lưu truyền từ kiếp sống này sang kiếp sống khác. Chính vì nguyên nhân này, phần nhiều chúng sinh trôi lăn trong vòng sinh tử luân hồi, tái sinh mãi mãi không thôi. Trong Trung Bộ Kinh, bài kinh số 135, kinh Tiểu Nghiệp Phân Biệt, Đức Phật từng có lời dạy với thanh niên Subha rằng: Này Subha, trong đời này, một số người đàn ông hay đàn bà nào là người sát hại sinh mạng của chúng sinh, là người tàn nhẫn có bàn tay đẫm máu, hăng say trong sự sát sinh, không có lòng thương xót đến tất cả chúng sinh cùng khổ. Sau khi người ấy chết, ác nghiệp sát sinh ấy có cơ hội cho quả tái sinh trong các cõi ác giới, chịu quả khổ trong các cõi ác giới ấy. Này Subha, trong đời này, một số người đàn ông hay đàn bà nào là người không sát hại sinh mạng của chúng sinh, là người tránh xa sự sát sinh, từ bỏ khí giới sát sinh, có tâm biết hổ thẹn tội lỗi và biết ghê sợ tội lỗi, có lòng thương xót đến tất cả chúng sinh cùng khổ, có tâm từ, tâm bi tế độ đến tất cả chúng sinh. Sau khi người ấy chết, dục giới thiện nghiệp không sát sinh ấy có cơ hội cho quả tái sinh trên cõi trời dục giới, hưởng mọi sự an lạc trên cõi trời ấy. Còn theo Phật giáo Đại Thừa, tái sinh là biểu hiện của thức A Lại Gia. Tất cả nghiệp là trùng tử lưu giữ trong tàng thức này. Khi thân diệt, thức này mang theo nghiệp mà tái sinh theo duyên khởi tương ứng. Tái sinh chịu sự chi phối bởi nguyện lực và nghiệp lực. Chúng sinh phàm phu tái sinh chủ yếu do nghiệp lực. Người tu hành, các vị Bồ Tát có thể dùng nguyện lực để chọn nơi tái sinh, để tiếp tục tu hành hoặc cứu độ chúng sinh. Cũng có thể vãng sinh về cõi tịnh độ. Nếu người tu niệm Phật tha thiết, đầy đủ tín, nguyện, hành, sẽ được Phật A-di-đà tiếp dẫn về cõi cực lạc, vượt khỏi luân hồi. Có thể nhận thấy có những nét tương đồng giữa quan điểm về nghiệp tái tục của Phật giáo Theravada với thuyết vãng sinh trong Phật giáo Tịnh độ, chỉ là cách thể hiện khác nhau, nhưng căn bản cốt lõi đều có chung một số điểm. Thứ nhất là việc chuyển sinh, tái tục, luân hồi, tái sinh phụ thuộc rất lớn vào tâm cận tử. Thứ hai là về nghiệp nặng, giống như nghiệp chướng trong tam chướng, sẽ dẫn đến quả ngay, không có lựa chọn. Thứ ba là nghiệp cận tử, người sắp chết tha thiết mong cầu về cảnh giới nào thì thường được tái tục, còn gọi là tái sinh về cảnh giới đó, giống như nỗ lực cuối cùng vươn mình về phía bờ của người sắp chết đuối. Thứ tư là nghiệp thường làm, cả đời mình tu tập
huân tập trong môi trường ý nghĩ, mong muốn, ước nguyện thế nào thì khi lâm chung thường tái tục hoặc tái sinh về cảnh giới tương tự. Giống như một cái cây, lúc sống mình uốn nó nghiêng về phía nào, khi chặt xuống nó sẽ đổ về phía ấy. Trong kinh Mahanam Sutta, bản dịch tiếng Việt của Hòa thượng Thích Minh Châu, bản kinh số 55-21, Mahanam thưa: Bạch Thế Tôn, con là người cư sĩ sống tại gia, phải xử lý nhiều việc. Thỉnh thoảng khi thấy một vị sa môn, tỳ kheo, ni cô hay thiện nam tín nữ qua đời, con tự nghĩ mong rằng khi con thân hoại mạng chung, con sẽ không sinh vào cõi ác thú, đọa xứ, địa ngục. Đức Phật đáp: Này Mahanam, ông chớ có sợ hãi, chớ có lo lắng. Niềm tin nơi Như Lai đã được đặt vững chắc, không thể chuyển động. Giới, bố thí và trí tuệ cũng vậy. Ví như một cây lớn nghiêng về phía đông, khi bị đốn ngã, nó sẽ đổ về hướng đông. Cũng vậy, nếu tâm ông đã hướng về đức tin, giới hạnh, bố thí và trí tuệ, thì sau khi chết, ông sẽ sinh vào thiện thú, thiên giới. Cư sĩ Mahanam lo lắng rằng khi chết, nếu tâm không đủ chánh niệm, có thể đọa vào cõi dữ. Đức Phật trấn an bằng hình ảnh so sánh cây nghiêng về đâu, ngả về đó. Ý nói, người đã sống nghiêng về chánh pháp thì dù chết bất ngờ vẫn theo hướng ấy mà sinh về cõi lành. Cuối cùng là nghiệp tích lũy. Dư nghiệp từ nhiều đời trong quá khứ chưa trổ hết, giống như nợ cũ, nợ xấu, dù thế nào vẫn phải trả. Tóm lại, tái sinh đi đâu không phải do Thượng Đế định đoạt, không phải ngẫu nhiên, mà là kết quả trực tiếp của tâm thức và nghiệp lực của chính chúng ta. Ứng dụng vào thực tế đời sống và tu tập, nếu sống với tâm thiện, giới hạnh, trí tuệ, buông xả, thì dù chết bất ngờ vẫn dễ tái sinh về cõi an lành. Nếu sống trong tham, sân, si, tà kiến, sát sinh, tà dâm, vọng ngữ, thì cái chết sẽ dẫn đến tái sinh vào cảnh khổ. Hãy chú trọng đến việc tạo nghiệp thiện ngay từ bây giờ, đặc biệt là huân tập niệm Phật, thiền quán, giới đức, để khi cái chết đến, tâm được dẫn dắt bởi thiện nghiệp. Không nên đợi đến lúc cận tử mới lo nghĩ, vì lúc đó tâm thường bị rối loạn, dễ sinh tâm bất thiện. Các bạn thân mến, câu chuyện về sự tái sinh và luân hồi theo quan điểm của Đạo Phật xin tạm dừng tại đây. Nếu bạn cảm thấy thú vị và có chút gợi mở nào cho hành trình tâm linh của mình, hãy cùng chia sẻ với những người thân yêu. Hãy nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi. Chúc các bạn một ngày an lành và tỉnh thức.